Hi, chào mừng quý anh chị và các bạn đã quay trở lại với kênh của Phương. Thì ngày hôm nay để tiếp nối cho series về một trong những cái dự án mà Phương nghĩ là đang có cái giá tốt nhất tại thị trường Long An trong thời điểm hiện tại. Và ở đây thì đã có xây sẵn tất cả những nhà phố rồi. Và đặc biệt thì nó nằm ở trên một con đường lộ giới lên tới 60 m, và tương lai thì con đường này thì sẽ kết nối trực tiếp về bên phía đại lộ Võ Văn Kiệt nối dài, kết nối về thành phố Hồ Chí Minh. Và đó chính là dự án La Home ở Bến Lức, Long An. Ngày hôm nay thì Phương sẽ lên cái video này để giới thiệu sơ qua một vài những cái thông tin mà chủ đầu tư đã đưa ra về cái dự án La Home này tại phân khu thứ hai, phân khu River Park ha quý anh chị. Quý anh chị mình trước khi mà đến với video này có thể vào xem trong cái trang cá nhân của Phương á, trong trang video YouTube này của Phương để mình tìm hiểu về thực trạng thực tế của cái phân khu 2 River Park đang triển khai và đã hình thành cơ sở hạ tầng như nào rồi. Thì Phương cũng đã quay một cái video thực tế bao gồm tiện ích cũng như là những thông tin chi tiết sơ bộ hay là hiện trạng cơ sở hạ tầng ra sao về cái phân khu River Park sắp tới sẽ triển khai. Rồi, bây giờ thì ngày hôm nay thì Phương sẽ mời quý anh chị mình cùng theo Phương mình xem qua cái màn hình nhỏ này để nắm thêm một vài những cái thông tin về giá bán, về chương trình thanh toán, phương thức hỗ trợ khách hàng ra sao và lộ trình triển khai chọn căn như nào của phân khu River Park ha quý anh chị. Xin mời quý anh chị theo cái bài thuyết trình ngày hôm nay của Phương ạ. Trước tiên thì chúng ta sẽ đến với phần đầu tiên là phần quy hoạch dự án ha quý anh chị, để mình hiểu rõ hơn về cái quy hoạch tổng thể của khu đô thị sinh thái La Home liền kề thành phố Hồ Chí Minh này ha quý anh chị. La Home thì sẽ được tôn tạo bởi 7 cái dòng kênh tự nhiên chia cắt dự án ra thành như này quý anh chị ạ. Đây. Chia cắt dự án ra thành tổng cộng là có 6 phân khu, và phân khu vừa rồi mà bên Phương có triển khai và bán trong cái giai đoạn cách đây khoảng gần 1 tháng á, là phân khu La Son, thì nó là cái phân khu này. Đây thưa quý anh chị, là phân khu La Son ở đây. Và sắp tới đây thì chủ đầu tư sẽ triển khai thêm một cái phân khu tiếp theo, đó chính là cái phân khu River Park. Nó nằm kế bên ngay cái phân khu La Son luôn. Đây là phân khu River Park nằm kế bên phân khu La Son. Và nó có cái điều gì đặc biệt thì ngày hôm nay hãy cùng Phương đi tìm hiểu cái phân khu River Park sắp tới sẽ triển khai này ha quý anh chị. Cảnh quan ven kênh thì được thiết kế tinh tế hài hòa, tạo tầm nhìn đẹp đẽ cho dãy biệt thự ven kênh, gia tăng không gian xanh mát cho toàn dự án, mang lại không gian chung sinh động, gia tăng trải nghiệm cho cư dân khi dạo bộ ngắm cảnh, tận hưởng các hoạt động ở ngoài trời, tạo ra một mặt bằng tổng thể ấn tượng và đặc sắc và mang đậm những cái nét âm hưởng của vùng Tây Nam Bộ. Đó chính là 7 cái dòng kênh tự nhiên mà được điều hòa cũng như là đi vào trong dự án, tạo cho quý khách hàng khi mà sở hữu một cái dự án, một cái căn nhà ở đây, cái sự phong thủy và cái vượng khí tài lộc ha quý anh chị. Cái dòng kênh này và cái thực trạng hiện tế của dự án thì Phương đã quay ở trong những clip cách đây khoảng cỡ gần 1 tuần rồi, thì quý anh chị mình có thể vào kênh của Phương để xem thực tế luôn hiện trạng của dự án. Còn ngày hôm nay thì Phương sẽ xin phép Phương chia sẻ trên những cái slide này ha quý anh chị. Rồi, đây là một cái trục cảnh quan này thì nó có một cái lối xuyên tâm đi vào trong lòng của dự án. Đây thưa quý anh chị, là cái con đường màu đỏ này quý anh chị ạ. Đây chính là cái con đường màu đỏ, gọi là cái trục xuyên tâm tại vì cái trục đường này nó có lộ giới lên tới là 18 m lộ giới ha quý anh chị. Và những khách hàng nào mà đã đến tham quan thực tế rồi thì có thể hình dung ra được cái con đường này. Và hiện tại là bên Phương đang triển khai xây một vài những căn nhà mẫu nằm trên cái trục đường 18 m này. Và những căn này sẽ là những căn shop house ha quý anh chị, có diện tích là ngang 6 ra 17, tương đương với cả là 102 m². Đây, đó là những cái căn này. Đây ha quý anh chị, nằm trên cái bên phía nhà điều hành sale gallery của dự án. Và cái trục xuyên tâm này thì nó sẽ nối từ cái phân khu đầu tiên, phân khu La Son, cho đến cái phân khu cuối cùng luôn quý anh chị ạ. Và quý anh chị mình cứ tưởng tượng là sở hữu một căn shop house mặt tiền đường lên tới là 18 m với cái chiều cao lên tới là hơn 3 tầng ha quý anh chị, thì quý anh chị mình có thể kinh doanh mua bán thuận lợi. Và quý anh chị cho thuê lại hay là làm thành một cái quán nhà hàng cà phê thì nó cũng khá là thuận tiện ha quý anh chị. Thì đó là về cái trục xuyên tâm của dự án. Trục xuyên tâm này là dài lên tới là 1,3 km, lộ giới 18 m như Phương vừa chia sẻ, đi qua 7 dòng kênh, tạo nên trục bộ hành với cảnh quan xanh mát đến từ những cái thiết kế của chủ đầu tư. Đây cũng là cái tuyến đường đi bộ dài nhất của dự án, trải nghiệm đa dạng thực vật qua các mùa hoa và tầm nhìn hướng kênh đẹp mắt. Hai bên đường thì đó chính là 2 dãy shop house sầm uất và sôi động. Tiếp theo thì mình sẽ đến cái slide tiếp theo ha quý anh chị. Cái này thì có lẽ là Phương sẽ đi nhanh một vài
cái để quý anh chị mình có thể hình dung thôi. Đại lộ thương mại Sầm Uất đó chính là con đường 18m vừa rồi mà Phương chia sẻ tới quý anh chị. Thì cái dự án La Home này của mình thì nó sẽ nằm ở trên hai cái mặt tiền đường ha quý anh chị. Đây, mặt tiền ở ngoài đó chính là đường DT830 hay còn gọi là đường DT824. Thì con đường này có lộ giới quy hoạch lên tới là khoảng 72m ha quý anh chị. Còn dự án của mình sở hữu thêm một cái mặt tiền đường nữa, đó chính là con đường Lương Hòa Bình Chánh, trục động lực của khu vực Long An. Thì cái con đường Lương Hòa Bình Chánh này nó có cái lộ giới là lên tới là 60m và vị trí của dự án của mình là nằm trên mặt tiền đường đó. Dự án La Home thì sẽ có hai cái loại shop house ở cái trục xuyên tâm 18m Phương chia sẻ vừa rồi tới quý anh chị, và shop house thứ hai nó sẽ nằm ở trên cái trục đường 60m là shop house nằm ở mặt ngoài này quý anh chị, mặt màu vàng này ha. Rồi, và cái con đường đại lộ Lương Hòa Bình Chánh này thì dài tới là 4,5 km và dự kiến là trong năm nay, cuối năm nay, năm 2025 này thì sẽ thông xe chính thức và sẽ kết nối về bên phía Bình Chánh, nối dài về bên phía đại lộ Võ Văn Kiệt mở rộng ha quý anh chị, kết nối thẳng trực tiếp về thành phố Hồ Chí Minh. Rồi, mình đến với tiếp theo đó chính là về cái tổng thể mặt bằng của toàn phân khu La Home, cái phối cảnh 3D và có những cái tiện ích gì, quy mô dự án ra làm sao thì xin mời quý anh chị mình cùng nhìn qua ở đây. Đây thì chính là cái phân khu 1. Phân khu 1 này là phân khu đầu tiên, phân khu La Son mà bên Phương đã triển khai bán hàng trong giai đoạn vừa rồi. Và cuối tháng 4 này là những khách hàng nào đã mua của phân khu La Son thì sẽ được ký hợp đồng mua bán trực tiếp với cả chủ đầu tư tại bên phía văn phòng đại diện ở bên Hallmark Thủ Thiêm quý anh chị. Đây, phân khu 1, phân khu La Son. Thì ở trong phân khu 1 này của mình thì mình sẽ có những cái tiện ích như là trung tâm y tế lên tới là 0,5 hectare. Cùng với đó là mình sẽ có một cái khu vực trung tâm thể dục thể thao thì nó đã được hoàn thiện xong xuôi hết rồi quý anh chị ạ. Đó chính là cái nhà điều hành đặt cái mô hình sa bàn của dự án kế bên cạnh cái hồ bơi mà quý anh chị mình đến tham quan thực tế mình đã nhìn thấy rồi á. Rồi thì đó là về phân khu La Son. Còn tiếp theo là về phân khu thứ hai, phân khu đi về Bắc. Phân khu này thì có cái điểm gì nổi bật hơn so với bên phía phân khu La Son thì Phương mời quý anh chị mình cùng nhìn qua ở trên màn hình. Điều thứ nhất, phân khu đi về Bắc này của mình có cái vị trí cực kỳ đẹp. Trong lòng của phân khu đi về Bắc thì mình sở hữu đó chính là cái cụm trường trung học cơ sở và trường tiểu học. Cái quy mô của cái khu vực trường này thì nó lên tới là 4 hectare thưa quý anh chị. 4 hectare ha quý anh chị. Và những cái trục shop house ở xung quanh cái khu vực trường này thì kinh doanh mua bán cực kỳ thuận lợi. Quý anh chị mình có thể hình dung, cứ thử hình dung là trong một cái dự án quy hoạch bài bản như này có các trường tiểu học, các cấp trường trung học, rồi ở ngoài cũng có trường cấp 3 nữa, thì khi mà quý anh chị mình mua được những căn shop house ở gần đây thì kinh doanh mua bán cũng khá là thuận lợi. Rồi, tiếp theo nữa đó chính là những cái trục xuyên tâm ha quý anh chị. Đây là cái trục xuyên tâm này thì bên cạnh những trục xuyên tâm đó ở hai bên đường thì đó chính là những cái căn shop house 18m. Thì đây là những căn shop house 18m ha quý anh chị. Rồi, cái điểm đặc biệt thứ hai của cái phân khu River Park này, phân khu màu xanh là cây đây ha quý anh chị. Phân khu này đó chính là nó nằm liền kề bên phía trung tâm thương mại. Trung tâm thương mại này là trái tim của dự án La Home, đặt tại vị trí trung tâm luôn. Và trung tâm thương mại này có thêm một cái công viên xanh ở đằng sau nữa. Công viên xanh này thì có quy mô lên tới là 2,2 hectare. 2,2 hectare ha quý chị. Còn trung tâm thương mại là được thiết kế theo cái mô hình con thuyền như này thì có quy mô là 3 hectare. Thì cộng lại thành ra là cái phân khu River Park này của mình nó kế bên tất cả những cái tiện ích nổi bật nhất của dự án khu đô thị sinh thái La Home này luôn. Quý chị mình đi ra bên phía trung tâm, buổi sáng đi dạo bộ, đi chạy bộ cùng với nhau, hay là ngồi trò chuyện, ngồi thư giãn cùng bạn bè, người thân, gia đình thì nó cũng khá là hợp lý. Hoặc là quý anh chị mình có thể đi ở trên cái con đường lối dạo bộ, mình đi về bên phía trung tâm thương mại và mình sử dụng những cái tiện ích ở trong đây. Rồi, đó là về những cái phân khu, về cái tổng quan của phân khu River Park ha. Diện tích toàn khu thì sẽ là 100 hectare. Con số chính xác của nó thì sẽ là 101 hectare ha quý anh chị. 30% diện tích xây dựng, 2,2 hectare công viên trung tâm, 8 hectare mảng xanh và mặt nước, 20% nhà có cảnh quan là mặt nước ha quý anh chị. Rồi, Phương sẽ mời quý anh chị mình đi tới cái slide tiếp theo. Mình sẽ đến về cái tiện ích nội khu chi tiết luôn. Thì đây chính là cái phối cảnh của cái trung tâm thương mại 3 hectare mà vừa nãy Phương chia sẻ tới quý anh chị, hình con thuyền ha. Đây, trung tâm thương mại mặt tiền đại lộ Lương Hòa Bình Chánh, mua sắm và giải trí thì ở trong tầm tay. Đó. Thì đây chính là cái cổng chính của dự án La Home của mình trong tương lai sau này. Cái mô hình này là cái mô hình 3D ha quý anh chị. Phương sẽ mời quý anh chị mình đi tiếp.
Còn đây là cái công viên xanh. Công viên này nó nằm ở đằng sau cái dãy shop house quý anh chị mà Phương vừa chia sẻ từ quý anh chị. Trái tim xanh cho cuộc sống an nhiên. Thì đây mình sẽ có đầy đủ những cái mặt bằng tổng thể của cái khu công viên xanh này lên tới là 2,2 hecta. Lối vào, bãi đỗ xe, khu ẩm thực, vườn nhỏ, trò nghỉ chân, đường dạo khu ngập nước, tượng, hồ nước, sân khấu ngoài trời, đài phun nước, khu vui chơi, khu thể dục thể thao, đường chạy bộ, đường dạo bộ, xe đạp, ghế dài, thì tất cả nó có ở trong đây ha quý anh chị. Rồi, Phương xin phép đi tới cái khu vực tiếp theo. Đó chính là một trong những cái tiện ích nổi bật của La Home ha. Đây là cái thiết kế cảnh quan chi tiết của dự án. Thiết kế cảnh quan của dự án là một câu chuyện hành trình trải nghiệm văn hóa mang đậm tính bản sắc, cũng như là tôn vinh cái sự chân thực vẻ đẹp của làng quê sông nước nơi miền Tây ha quý anh chị. Các dãy nhà thì với tầm nhìn mặt nước đầy ngoạn mục, mà ở đó mỗi dòng kênh, mỗi phân khu lại hiển thị các đặc trưng khác nhau về sắc thái cảm xúc thông qua việc kết hợp cảnh quan đô thị và cảnh quan sinh thái một cách tinh tế và khéo léo. Thì quý anh chị mình nhìn ở trên cái mô hình như này, cái hình như này thì quý anh chị mình có thể nhìn thấy này, từng cái dòng kênh như này, từng dòng kênh như này ha quý chị, 7 con kênh như này thì mình sẽ có những cái cầu này là gọi là cái cầu nối, nó sẽ nối từ cái phân khu này qua phân khu khác, nối từ cái dòng kênh này qua dòng kênh khác. Ví dụ ở phân khu La Son thì mình có một cái cầu cảnh quan mình nối như thế này, và đây có cái cầu cảnh quan nữa. Hai cái cầu này thì đã có hết rồi ha quý anh chị. Quý anh chị nào mà đến tham quan thực tế dự án rồi thì có thể hình dung và biết được hai cái cầu này là đã có xong xuôi hết rồi. Và đặc biệt là cái cây cầu này ha, cây cầu này thì khá là đẹp. Thì mỗi cái phân khu như vậy thì mình đều có cái cầu cảnh quan nó kết nối từ cái phân khu La Son qua phân khu River Park, hay là từ phân khu River Park mình kết nối ra bên phía trung tâm thương mại và công viên xanh. Thì những cái cầu như vậy nó sẽ tạo cho cái sự hài hòa, cũng như là giúp quý anh chị mình di chuyển ở trong nội khu, ở trong dự án nó sẽ thuận tiện hơn ha. Nào, đây Sài Gòn Mê Công cầu đi bộ. Ok, tôi sẽ đi nhanh tới cái phần tiếp theo ha. Đây chính là ba cái công trình chủ đầu tư của dự án La Home khu đô thị sinh thái này. Bên phía Prodegi là chủ đầu tư thì họ trực tiếp triển khai 3 hạng mục công trình thưa quý anh chị. 3 hạng mục công trình đầu tiên đó chính là khu đô thị sinh thái La Home đã triển khai và làm hoàn thiện xong 90% về hạ tầng kỹ thuật đồng bộ 100 ha và có tổng vốn đầu tư là 2.935 tỷ đồng. Đó chính là về khu đô thị sinh thái La Home mà Phương đang giới thiệu tới quý anh chị ở đây. Tiếp đó, đối diện bên phía khu đô thị sinh thái La Home này có một cái khu công nghiệp xanh. Khu công nghiệp xanh này Phương cũng đã giới thiệu ở những clip trước rồi, thì quý anh chị mình có thể vào trong kênh của Phương để tìm hiểu ha. Thì khu công nghiệp xanh này là khu công nghiệp sinh thái của chủ đầu tư Prodegi luôn, 400 ha nằm đối diện bên phía phân khu 2, phân khu River Park, và nằm ở bên cái trục đường đối diện Lương Hòa Bình Chánh các quý anh chị. Thì nó có quy mô của nó lên tới là 400 ha và tổng vốn đầu tư là lên tới 4.600 tỷ đồng. Cái thứ ba nữa là một cái hạng mục tiếp theo, đó chính là cái đại lộ Lương Hòa Bình Chánh, chiều dài 4,5 km, lộ giới 60 m. Thì tổng vốn đầu tư là cũng lên tới là 1.250 tỷ đồng. Thì chủ đầu tư Prodegi này của mình là chủ đầu tư trực tiếp triển khai cùng lúc 3 hạng mục công trình này, thì có thể chứng minh cho sự, thứ nhất là sự uy tín, thứ hai là sự cam kết và cái dòng tài chính, dòng vốn của chủ đầu tư này khá là tốt. Thêm nữa, đó chính là những khách hàng nào mà đã mua cái phân khu đầu tiên, phân khu La Son này á, thì rất quan ngại về cái việc là liệu chủ đầu tư có ký được hợp đồng hay là có giấy phép bán hàng đầy đủ không. Thì Phương xin chia sẻ tới quý anh chị là chủ đầu tư Prodegi của dự án La Home đã đầy đủ về mặt pháp lý, giấy phép bán hàng, giấy phép mua bán nhà ở hình thành trong tương lai. Nếu như mà quý anh chị mình cần những cái giấy phép này có thể liên hệ tới Phương sẽ gửi qua cho quý anh chị mình tham khảo ha. Rồi, cuối tháng này dự kiến từ 22 cho đến 29 tháng 4 là khách hàng mua đợt 1 là sẽ bắt đầu ký hợp đồng của phân khu La Son. Phương sẽ xin phép Phương đi tới cái tiếp theo ha. Những cái này thì Phương cũng đã chia sẻ trong clip của dự án rồi. Và bây giờ thì mình sẽ đến với thông tin của phân khu River Park, thông tin chính thức của chủ đầu tư đưa ra ha quý anh chị. Đây, như Phương vừa chia sẻ, đây chính là cái vị trí của phân khu River Park này của mình, là cái màu xanh này quý anh chị. Kế bên phân khu La Son, kế bên khu trung tâm thương mại và công viên cảnh quan xanh, chiếm tới 19% tổng diện tích của dự án ha quý anh chị. Rồi, mình sẽ bắt đầu ha. Đây,
Đây là tổng số lượng sản phẩm. Cái này là tổng về số lượng sản phẩm của phân khu River Park sẽ triển khai ha quý anh chị. Đây, mình có thể nhìn giờ giúp Phương ở đây mình thấy nhà phố liền kề. Ở đây là có tất cả dự án La Home bên phân khu River Park sẽ triển khai. Tổng cộng là 1, 2, 3, 4, 5, 6 loại hình sản phẩm ha quý anh chị. Đầu tiên đó chính là nhà phố liền kề. Nhà phố liền kề này thì nó sẽ nằm ở những khu như này ha quý anh chị. Đây, khu này. Và một vài những sản phẩm đằng sau như này nữa thì cũng có nhà phố liền kề. Nhưng mà nó sẽ tập trung chủ yếu là ngay đầu đây là nhà phố liền kề. Diện tích của nó sẽ là ngang 6 dài 15 hoặc ngang 5 dài 18, tương đương là 90 m². Xây dựng thì sẽ là một trệt 2 lầu ha quý anh chị. Hoàn thiện bên ngoài và bàn giao thô bên trong tới quý anh chị của mình. Thì đối với cái sản phẩm nhà phố liền kề này thì mình sẽ có tổng cộng là 317 căn tất cả dự kiến trong cái phân khu River Park này triển khai. Thứ hai, nhà phố Hai Mặt Tiền. Nhà phố Hai Mặt Tiền nó nằm ở đâu ạ quý anh chị? Nhà phố Hai Mặt Tiền nó nằm ở khu vực này. Cái dãy vào shop house mà Phương vừa chia sẻ với quý anh chị á, là shop house 60 m thì nó nằm ở đây ha. Cái nhà phố Mặt Tiền, Hai Mặt Tiền á, thì nó nằm ngay đằng sau cái dãy shop house đó thôi. Đó là nhà phố Hai Mặt Tiền. Tại sao lại gọi là nhà phố Hai Mặt Tiền? Tại vì nó sẽ có hai cái mặt tiền đường. Mặt tiền đường thứ nhất là mặt tiền đường nội khu của dự án lên tới là 12 m. Mặt tiền thứ hai là mặt tiền đằng sau dự án. Đằng sau những cái căn nhà phố này thì nó có một khoảng cách giữa shop house và nhà phố, thì cái khoảng cách đó là một cái khoảng cách nối dạo bộ, nó lên tới là 4 m. Thì thành ra là những căn này là sẽ là những căn nhà phố Hai Mặt Tiền. Và đợt này thì mình chỉ có 43 căn thôi. 43 căn thôi ha quý anh chị. Rồi, tiếp theo chúng ta sẽ đến với shop house lộ giới 18 m, có tổng cộng là 225 căn. Shop house lộ giới 18 m nằm ở đâu thưa quý anh chị? Shop house lộ giới 18 m nằm ở trong cái trục xuyên tâm của dự án. Trục xuyên tâm của dự án ha, và nó nằm ở đây. Đây là shop house. Nhà phố liền kề ở đây. Nhà phố liền kề ở đây. Shop house ở trên này. Shop house ở trên này ha quý anh chị, là 18 m. Và tiếp theo mình có shop house lộ giới 60 m, cũng là 43 căn thôi. Shop house lộ giới 60 m này thì nó nằm ở khu vực ở trên đường Lương Hòa Bình Chánh ha quý anh chị, ngay đầu này. Và cái điểm khác biệt giữa shop house 18 m và shop house lộ giới 60 m đó chính là về cái thiết kế. Thiết kế của shop house 60 m thì lên tới là 4 tầng, còn thiết kế của lộ giới 18 m là chỉ có 3 tầng thôi quý anh chị. Rồi. Tiếp theo, sản phẩm biệt thự ven kênh thì đợt này sẽ có là 65 căn. 65 căn này biệt thự ven kênh thì nó sẽ nằm ở ngay cái kênh chia cắt dự án này quý anh chị. Đây nằm hai bên này ha. Hai bên này ha. Và mình sẽ có tổng cộng là 65 căn biệt thự ven kênh. Diện tích của những cái căn biệt thự ven kênh này thì sẽ từ 8 x 17 hoặc là 10 x 17 và có thêm một vài những diện tích góc khác. Cuối cùng thì chúng ta đến với cái sản phẩm shop villa. Tại sao lại gọi là shop villa và chỉ có 6 căn thôi? Cái này cực kỳ hiếm ha quý anh chị. 6 căn shop villa này thì nó sẽ nằm ở những khu vực đây. Đây. Bên này và 2 căn ở bên này nữa. Tổng cộng là mình sẽ có 6 căn và những cái căn shop villa thì sẽ có cái thiết kế như này ha quý anh chị. Đây là thiết kế của shop villa. Và đặc biệt những căn này thì sẽ không đưa ra bán hàng và chỉ thưởng cho cái doanh thu của sàn thôi. Và nếu như mà quý anh chị mình có cái nhu cầu quan tâm cái căn này á, thì Vương nghĩ là nên đổi qua cái nhu cầu khác để mà mình có thể lấy được cái căn ok hơn, đẹp hơn. Còn cái căn shop villa này á, thì nó nằm ở cái vị trí nó hơi khó. Ngoài ra là nếu như mà quý anh chị mình lấy những cái căn như là shop house 18 m, căn góc hay là những căn ở trong này thì cũng khá là ok. Nếu như mà quý anh chị mình có thể booking giữ chỗ vị trí lại để mà ghi nhận cái nhu cầu đặt mua, thì khi mà chủ đầu tư mở bán ra cung cấp giỏ hàng thì Phương sẽ lấy căn cho quý anh chị ha. Thì đó là những cái căn mặt tiền 18 m như này thì tỷ lệ lấy hàng nó rất là ổn, rất là ok. Còn những cái căn shop house, shop villa, Phương xin lỗi, shop villa như này á thì nó sẽ không bán mà sẽ chỉ thưởng thôi ha quý anh chị, thưởng riêng. Rồi, đây là mặt tiền shop house 18 m. Rồi, tổng cộng tất cả 6 cái loại hình sản phẩm này thì đợt này River Park chủ đầu tư sẽ triển khai 699 căn tất cả ha quý anh chị. 699 căn cho phân khu River Park. Và tiếp theo chúng ta sẽ đến với chính sách bán hàng cho đợt này triển khai cho phân khu River Park. Phương thức thanh toán thì chúng ta vẫn sử dụng cái phương thức thanh toán chuẩn cũ của phân khu 1, phân khu La Son. Đó chính là phương thức thanh toán trong vòng 18 tháng, thanh toán theo tiến độ ha quý anh chị. Thanh toán theo tiến độ và dự kiến đợt này thì chủ đầu tư sẽ ký hợp đồng mua bán trực tiếp với khách hàng luôn và khách hàng sẽ thanh toán luôn là 10%. 10% ha quý anh chị. 10% ký hợp đồng mua bán. Tiếp theo chúng ta sẽ có phương thức thanh toán hỗ trợ tài chính. Khách hàng thanh toán 25% vốn tự có cho đến khi nhận nhà.
chủ đầu tư Prodigy sẽ hỗ trợ lãi và ngân hàng ân hạn nợ gốc trong vòng 18 tháng hoặc cho đến khi nhận nhà. Cái này là một trong những chính sách cực kỳ tốt mà Phương nghĩ là chủ đầu tư Prodigy hỗ trợ từ quý khách hàng. Chính sách thứ ba là chúng ta sẽ được miễn phí 2 năm phí quản lý đến từ chủ đầu tư. Và thứ tư là sẽ có thêm nhiều những cái chương trình ưu đãi dành tặng cho đến khách hàng, và những chính sách này thì sẽ được công bố sau. Những khách hàng mà đã mua của phân khu đầu tiên, phân khu La Son rồi, thì có thể biết đến những cái chính sách ưu đãi riêng này, thì là đó chính là những cái quà tặng hay là những cái chương trình quay số bốc thăm trúng thưởng của chủ đầu tư đưa ra. Phương thấy cũng khá là hay. Rồi, đây là phần quan trọng nhất. Giờ Phương nghĩ là quý anh chị mình cũng đang đợi cái phần này. Giá bán cho phân khu River Park trong giai đoạn hiện tại, giai đoạn mới triển khai này khác gì so với phân khu bên phía La Son. Đây chính là giá Rumo luôn. Nhà phố liền kề 3 tỷ 55 một căn, chưa bao gồm VAT và 1% phí bảo trì ha quý anh chị. Nhà phố liền kề như Phương chia sẻ thì nó sẽ có cái diện tích là ngang 6 dài 15, ngang 5 dài 18 ha quý anh chị, tương đương là 90 m². Shop house xuyên tâm 18 m, độ giới thì sẽ là từ 4 tỷ 95 một căn, chưa bao gồm VAT và 1% phí bảo trì. Đây chính là một trong những cái giá mà Phương thấy là khá là tốt khi mà chủ đầu tư Prodigy họ đưa một cái giá dự kiến Rumo này ra. Và ở đợt trước Phương có tham gia Phương bán phân khu đầu tiên đó, thì Phương thấy là chủ đầu tư đưa ra cái giá nào thì nó cũng khá là ổn, khá là sát so với cái thực trạng hiện tại mà khách hàng quan tâm. Thì đây là cái giá. Phương xin mời quý anh chị mình nhìn qua một vòng nữa về để hình dung được cái giá. Nếu như mà quý anh chị mình đang quan tâm cái loại hình nào, ví dụ quý anh chị quan tâm cái nhà phố liền kề ngang 6 giờ 15, ngang 5 giờ 18, thì quý anh chị mình có thể biết cái giá đang là như này. Quý anh chị quan tâm cái giá shop house xuyên tâm 18 m thì đây là cái giá như này, 4 tỷ 95. 4 tỷ 95 ha quý anh chị. Còn biệt thự thì sẽ dao động khoảng cỡ từ 6 tỷ rưỡi trở lên ha quý anh chị. 6 tỷ rưỡi một căn. Đây là những cái chương trình của La Home River Park phân khu thứ hai mà chuẩn bị sẽ dự kiến giá bán 3 tỷ 55, thanh toán 25% đến khi nhận nhà, hỗ trợ lãi suất 0% trong vòng 18 tháng. Phần này có lẽ Phương sẽ xin phép Phương đi nhanh một xíu. Còn đây chính là cái lộ trình triển khai chi tiết của dự án La Home phân khu River Park. Tháng 4 này, đang giai đoạn tháng 4 ha quý anh chị, thì sẽ triển khai nhận booking tại sàn, và khách hàng nếu có nhu cầu quan tâm thì sẽ booking qua sàn ha quý anh chị. Booking qua sàn trước, và số tiền booking thì sẽ là 50 triệu trên một suất đặt mua, có hoàn lại khi mà đến cái giai đoạn mở bán. Nếu như mà quý anh chị không còn cái nhu cầu mua nữa thì đó là triển khai nhận booking tại sàn. Cuối tháng 4 này, từ 22 cho đến 29 tháng 4 như Phương vừa chia sẻ, thì chủ đầu tư Prodigy sẽ ký hợp đồng mua bán với phân khu La Son với những khách hàng đã mua của đợt trước, và sẽ ký tại văn phòng của chủ đầu tư tại địa điểm tòa nhà Hallmark Thủ Thiêm. Sau đó chúng ta sẽ đến với giai đoạn tháng 5. Tháng 5 thì sẽ là tháng giới thiệu tới truyền thông cái phân khu River Park, và sẽ khởi công xây dựng bên phía phân khu La Son, lễ ký kết MOU với đối tác giáo dục nếu có. Và giai đoạn này thì sẽ là giai đoạn chủ đầu tư chính thức nhận booking, có nghĩa là khi mà quý khách đã booking tại sàn thì sàn sẽ chuyển booking đó vào chủ đầu tư ha quý anh chị. Hiện tại nếu mà booking càng sớm thì cái nhu cầu lựa căn của quý anh chị nó sẽ càng tốt và nó sẽ càng ổn hơn, để bên phía Phương hoặc là đội ngũ bên Phương có thể hỗ trợ chọn được cái căn ưng ý nhất tới quý anh chị. Tháng 6 là giai đoạn chính thức mở bán phân khu River Park, và khai trương luôn nhà mẫu tại phân khu La Son 8 căn ha quý anh chị, 8 căn nhà mẫu. Và tháng 7 thì sẽ là giai đoạn bán lại còn lại những sản phẩm còn lại của phân khu River Park và tiến hành ký hợp đồng mua bán với khách hàng. Đây, đó chính là tất cả về bên phía lộ trình triển khai rồi. Và như vậy là vừa rồi Phương cũng đã chia sẻ đầy đủ những cái thông tin chi tiết sơ bộ về cái phân khu River Park sắp tới sẽ triển khai về loại hình sản phẩm. Cái tập tiếp theo của Phương thì sẽ là về layout của các căn nhà của La Home, sản phẩm của La Home đang bán hiện tại ha quý anh chị. Layout chi tiết từng căn từng tầng và thêm một số hình ảnh từ quý anh chị. Thì quý anh chị mình đừng bỏ lỡ cái video của Phương và cùng đón chờ những cái tập tiếp theo về bên phía phân khu River Park tại dự án khu đô thị sinh thái La Home này ha quý anh chị.
Và Phương xin cảm ơn quý chị mình đã xem hết video này. Nếu như mà quý chị mình thấy hay, có thể để lại cho Phương một like, một bình luận cũng như là một đăng ký kênh. Và tiếp đến, nếu như mà quý chị mình có cái nhu cầu đi tham quan thực tế cái dự án La Home và muốn trải nghiệm những cái tiện ích cũng như là được Phương tư vấn chi tiết ở trên mô hình sa bàn, thì hãy liên hệ với Phương qua số hotline trên màn hình. Thì Phương sẽ chủ động, Phương sẽ gửi những cái thông tin chi tiết nhất và sắp xếp một cái lịch hẹn để tư vấn chi tiết tới quý anh chị khách hàng của mình tại dự án La Home này. Và cùng với đó giữ suất lại 50 triệu trên một suất đặt mua để quý anh chị mình khi mà dự án mở bán có thể chọn được cái căn ưng ý nhất, phù hợp với dòng tài chính của mình. Xin cảm ơn quý anh chị đã xem hết video. Đừng bỏ lỡ những tập tiếp theo nhé.